Đồng tâm, lấy giá trị con người làm cốt lõi trong mọi hoạt động, gắn kết các thành viên thành một khối thống nhất, tạo nền tảng vững chắc cho thương hiệu Đồng Tâm đổi mới, hội nhập, phát triển bền vững. Những con người cùng chí hướng làm nên những viên gạch đầu tiên đặt nền tảng cho thương hiệu Đồng Tâm. Những trái tim ôm ấp hoài bão, xây dựng thương hiệu bằng tinh thần lao động trách nhiệm, nhiệt huyết, sáng tạo. Màu đỏ là ánh mặt trời tràn đầy năng lượng, như tinh thần tuổi trẻ luôn tiên phong và đầy nhiệt huyết. Màu nâu là màu của đất, màu của sự an tâm, vững chãi, như tinh thần kiên định, mạnh mẽ, quyết tâm vươn đến những thành công. Đường nét logo mềm mại, uyển chuyển, đại diện cho tinh thần linh hoạt và thích ứng. Đồng Tâm, nơi hội tụ những con người chung sức, đồng lòng, luôn phấn đấu vì một mục tiêu chung và xuyên suốt, hướng đến xây dựng cuộc sống ngày càng tốt đẹp hơn. Đồng Tâm vì cuộc sống tươi đẹp.